Chào các bạn, tôi đang có mặt tại thành phố Hồ Chí Minh và mới nhận được cuộc gọi của ông Khôi và ông Long. Hai ông đang muốn rủ tôi đi đâu đó. Bây giờ tôi đang chờ, không biết là đi đâu. Hai trứng, dưa leo, hai trứng, bánh mì. Bánh mì là nó phải nhiều trứng, ăn trứng bổ trứng. Rồi, đi ơi. Ta đang đi về hướng Bình Dương. Cái chỗ cái quán cà phê mà mình dừng lần trước ấy, ông Khôi, là nó cách từ đây ra khoảng bao nhiêu lâu ấy nhỉ? Ta sẽ phải đi qua Thủ Dầu Một này kia này nọ, Đồng Xoài này kia này nọ. Qua Đồng Xoài rồi, tức là sang đường, hình như sang đường 14 rồi đúng không? Đúng rồi. Chúng tôi bắt đầu ra khỏi thành phố Hồ Chí Minh, đi trên đường tỉnh lộ rồi. Bên đây là đường quốc lộ 14 rồi. À, quốc lộ rồi à? Yep. Đã bắt đầu nhìn thấy đồi núi trùng điệp. Đến giờ phút này thì tôi vẫn chưa biết hai ông bạn sẽ cho đi đâu. Chỉ biết là ở thành phố Hồ Chí Minh bảo lên đường thì lên đường. Và thông tin thứ hai biết là đang đi trên quốc lộ 14. Cũng chỉ biết đến thế thôi, còn quốc lộ 14 ra rất nhiều nơi. Tôi cũng đã xem map rồi, hơi khó hiểu tí. Đây, đằng sau lưng tôi là cây chôm chôm. Quả chôm chôm này vẫn còn hơi xanh. Đây, nhưng mà đây quả thật nó như thế này. Đấy, lần đầu tiên trong đời được nhìn thấy cây chôm chôm như thế nào. Còn ăn chôm chôm thì ăn từ bé thôi. Đấy, giới thiệu với các bạn. Đấy, cây chôm chôm rất là sai quả, nhưng mà rất tiếc là đang xanh. Chôm chôm này có thể là chôm chôm nhãn đấy. Cây thì rất to. Đấy, tôi sẽ đi ra ngoài một chút để các bạn xem là cây to như thế nào. Đấy. Các ông bắt cóc tôi, đến bây giờ tôi xem bản đồ chỉ biết là mình đang ở khoảng Bình Phước, còn không biết đi đâu. Cảm giác là đang đi lên cao nguyên, nhưng mà không biết điểm đến cuối cùng là đâu. Mình đi lên Lâm Đồng à? Hay là Đắk Nông nhỉ? Mình không nói, bí mật thế. Tôi chỉ biết là tôi đang đi về hướng đấy thôi. Đấy, bây giờ ông các bạn thấy không? Ông giỏi, ông dở cái bản đồ, ông đọc cái thì địa tôi danh. Tôi chỉ đọc được địa danh ở đây thôi. Địa danh đâu, ông đọc đấy, ông đọc tròn vành rõ chữ nhá. Có Bu Non. Nó đánh vần như thế nào? B-U và N-O-N. N-O-N hay N-O-L? N-O-N. Xa hơn tí nữa là Lâm Đồng. Rồi. Ở đây chúng ta nhìn thấy là có cả Krong Sian Monorum KF Sema. Ông yên tâm là bọn tôi sẽ đưa ông sang đi đến vẫn Campuchia là không? trong đất nước Việt Nam. Không mang đi sang bán đâu. Việt Nam rồi đúng không? Việt Nam. Tôi không mang hộ chiếu nhá. Không mang ông đi bán đâu. Nam Nung. Ông Tuấn không biết gì lắm về các cái khu vực phía trong này nhỉ? Tôi đã từng đi xe máy từ Hà Nội, xong rồi Đà Nẵng này, xong Pleiku, Buôn Ma Thuột, nhưng mà cái vùng này thì tôi chưa. Lần đầu tiên ban nãy là cũng được nhìn thấy cây chôm chôm. Bây giờ bật mí luôn này, là chỗ đấy nó là hồ. Hồ, rồi. Đấy. Có một cái hồ rất to ở đây. Hồ gì? Hồ thủy điện Thác Mơ. Thế thì gần quá. Khó thế nhỉ? Nhưng mà hồ này lại không có vẻ là sông lắm. Đấy. Chắc là đây là điểm đến đúng không? Thấy Đấy. đi chậm hẳn lại đấy. Ông đoán xem đây liệu có phải điểm đến không? Đây đúng hồ Thác Mơ chưa? Đây, hồ Thác Mơ đây rồi. Yên tâm chưa? Ok chưa? Trên bản đồ thì Thác Mơ đẹp lắm mà. Nếu mà nước cao thì mình phi xuống mép hồ thì cũng hay đấy. Đây là Hồ Bom Bo. Đúng rồi. Sóc Bom Bo. Sóc Bom Bo. Tiếng chảy trên Sóc Bom Bo. Một địa danh được rất nhiều người biết đến nhưng mà qua nhạc. Còn hôm nay chúng tôi lần đầu tiên đến đây. Bây giờ chúng ta sẽ tìm đường để đi vào đến mép hồ nhá. Mép hồ của hồ thủy điện Thác Mơ. Ông Khôi có nhìn thấy các cây ở hai bên này không? Nhìn đấy. Đây, trông thò ra nhìn. Đấy là cây điều. Lá hơi giống lá mít. To hơn tôi hình dung nhỉ. Tôi cứ nghĩ là cái điều thì nó chỉ lúp xúp thôi. Đấy, người ta đi hái điều nữa. Nhặt. Chúng tôi đang rời khỏi quốc lộ 14 và đây là cái hướng mà nó chỉ là đi vào khu bảo tồn Sóc Bom Bo, đúng không? Đúng rồi. Bây giờ thì đường đang khá xấu. Chúng ta mới đi được khoảng 1/5 của quãng đường đi vào đến bên hồ. Hy vọng là ra đấy nước còn nước đầy. Hy vọng. Chỗ đấy là chúng tôi đang tìm điểm to nhất của hồ.
Còn hồ thủy điện Thác Mơ thì nhìn trên bản đồ sẽ có rất nhiều những rất nhánh nhỏ nhỏ. Xung quanh hai bên đường này rất đẹp đấy nhá. Đẹp lắm. Bên rừng điều này trông hơi bị đẹp đấy. Thơ mộng nhá. Thơ mộng. Chỗ này đây lại là cái rừng cao su này. đúng rồi. Bên này Mấy rừng đoạn cao này su. rất đẹp nhá. Cả cái đường này cực kỳ đẹp. Hai bên. Mình đi mười mấy cây rồi mà hai bên vẫn là Đây. rừng điều nhá. Ok. Hồ đã nhìn thấy. Đấy, đẹp chưa? Bỏ câu chưa? Tự nhiên có con núi kia hiểm nhỉ. Chỗ này bình thường ra là sẽ là nước lên tận đây này. Đúng không? Đây là lòng hồ rồi. Là hồ đấy. Nhìn đây này, nhìn cây là biết ngay. Tôi đang có mặt bên bờ hồ thủy điện Thác Mơ. Hiện nay thì nước hồ đang xuống rất thấp. Và rất lạ là khi chúng tôi vào hồ lại thấy có phà. Nhưng mà nếu nhìn ra xa phía kia thì sẽ thấy có vẻ như ở đó có cụm dân cư sinh sống, có cột về điện thoại và nhìn thấy rất nhiều những mái nhà. Đò cũng đang hướng đi theo phía đó. Sau một hồi tìm kiếm thì chúng tôi cũng thấy được một quả điều rất đẹp ở trên cây. Đây là gì? Đỏ mọng. Quả này ăn ngon đấy không ạ? Quả điều thì đẹp nhưng mà vị trí của hạt điều thì trông nó hơi nhạy cảm. Nó hơi phải lòi một tí. Và đặc biệt là khi đến vườn điều trong mùa thu hoạch thì các bạn sẽ cảm thấy một mùi rất là nồng như kiểu rượu ấy. Chị đi là hạt điều à? Đi mót. Đi mót hạt điều. Thế xong rồi bán lại cho những người thu mua ở ngoài kia. Bán rồi. Nhưng mà bây giờ là hết mùa rồi đúng không? Hết mùa rồi. Thế xong bây giờ mỗi một cái gùi này thì bán được bao nhiêu tiền cho họ? 140. 140. Chị là người dân tộc gì ạ? Dân tộc Sinh Tiê. Dân tộc Stiêu. Chẳng riêng ở chung riêng chẳng dân tộc. À đấy là tiếng của dân tộc chị đúng không? Thế chào thì nói nào? Chào chị thì nói như nào? Chào vậy. Vẫn là chào. Cảm ơn thì nói chào. Cảm ơn Yên Pi cảm ơn đó. Yên Pi cảm ơn. Ok, cảm ơn chị. À Long. Sư cảm ơn. Xin cảm ơn. Đấy là câu gì? Xin cảm ơn bằng tiếng Stiêu. Anh cho mình hỏi chỗ này là mình thu mua đúng không? Chứ đâu phải mình bán đâu đúng không? Phơi xong hấp Phơi xong hấp xong cho mới trẻ xong trẻ xong lại đem đi sấy xong sấy rang muối. khô cái hột này đi xong rồi bóc vỏ lụa bóc vỏ lụa ở trong đúng rồi, xong rồi lúc đó mới rang muối này kia rồi mới là thành phẩm. Nhiều công đoạn. Thắc mắc ban nãy của tôi là không hiểu người ta sẽ làm cách nào để thu hoạch thì vừa được anh giải đáp là chờ quả rụng xuống. Chỉ có một loại duy nhất là Đào lộn hột. Đấy. Chỉ có đào lộn hột thôi, không có đào không lộn hột. Điều lộn hột. Mà là đào lộn hột. Mình hay quen thế. Các bạn gọi kêu là đào lộn hột ngoài Trung ấy, kêu là vậy, còn Trung đào lộn ngược. trong miền Nam gọi là điều lộn hột. điều thôi, còn Điều. kêu đào lộn hột. Rồi Vì nó sống quả đào xong rồi ở Rồi. ngoài nó có cái hột. Hay đấy, ok. Đào lộn hột ở ngoài Bắc chính là điều ở trong miền Trung miền Nam, không phải. Và nói đúng ra là người Bắc gọi cây điều là đào lộn hột. Cái quả đào của chúng ta ăn là quả khác. Nó không liên quan đến quả này cả. Ok, đi Sau khi đến Sóc Bom Bo thì có vẻ là thông ra được một số điều rồi đấy. Trời thì đã bắt đầu mưa. Sao lại mưa vào cái lúc này nhỉ? Mà Mình đang điểm đi đúng dừng thì mình cũng chưa biết là ở đâu. Bây giờ tôi hỏi các ông thật nhá, là cái điểm dừng thì nó còn xa không? Nó còn 40 km nữa. Theo như bản đồ mà ông Khô đưa cho tôi Thế để em tôi xem thử. là 40 km nữa. 9 phút nữa là mình đi đến À, Liêng Nung. mình đi đến khác à? 9 phút nữa. Điểm đến tiếp theo của chúng tôi của hai ông này cho tôi biết Dừng đi mình. đấy là thác Liên Nung. Thác Liêng Nung.
Chúng ta đang dừng ngay đây. Nhưng mà chúng ta không cần dừng. Đây là thác Liêng Nung. Vâng. Liêng Nung. Liêng Nung. Liêng Nung. Hai ông biết cơ mà. Biết nhưng mà Và tôi nhìn từ trên bản đồ thì là nó nằm ở hướng này. Ở đây các bạn ơi, từ những thanh niên hiểu biết ra vẻ dẫn ông Tuấn đi chơi. Đây các bạn nhìn thấy hướng xe của chúng tôi đang định đi như này. Đây ông Long ông định đi như này. Không phải là Đây đi theo như này. Đây đi theo thôi. Đây, hoàn toàn đi được bình thường. Không vấn đề gì cả. Nếu đến kia là chúng tôi sẽ phải bê xe. Đấy, thanh niên hiểu biết. Hết sức hiểu biết. Nói đến tên của thác còn chưa được mà cứ làm ra vẻ. Còn đòi bày đặt bắt cóc ông Tuấn. Bắt cóc cái gì? Bây giờ tôi đi tìm đường này. Ông đi vào đường kia xe thằng nào đến trước. Ok, tôi đi xe vòng đường kia cho không đi bộ đường này nhá. Rồi ok. Đây là do thấy tên thác ở trên bản đồ hay thì chấm vào để đi thôi. Chứ chưa đến đây bao giờ. Đi theo xem xuống được đến bao giờ. hay đấy. Vâng. Là hai ông Liêng đi Nung tìm nhá, đưa không phải thôi. Liêng Nung nhá. Liên Nung à? Liêng Nung. Liên Nung nói đúng tiếng Việt đấy. Nhưng mà mình sẽ leo qua. Từ bình tĩnh. Rồi qua. Tức là người ta làm từng đoạn. Chỗ này chưa lâu lắm đâu, mới thôi. À đây vẫn Đây qua phát đây. phát cái này. Chỗ Đỗ xe này. Đây, chắc xuống đây, xuống thác đây. À đây Đây, xuống thác xuống thác này. này. Rồi, Và cuối cùng ba anh chàng lần đầu tiên đến đây. Này thì tôi đang có cảm giác là hai ông này có vẻ đưa tôi vào chỗ mà mình chính họ cũng chưa biết. Có vẻ là chính họ cũng chưa biết nên là đang cười cợt. Tôi nghe điệu cười của ông Khôi thì có vẻ tôi đang nói đúng. Biết. Nhưng mà hiểu biết, trình độ hiểu biết nó là Google. Google. Không thơm. Không thơm, mũi không mà không đòi ngửi. Đường dốc rất là xa và sâu rồi đúng không? Ừ. Phải đi bộ rất là dài. Nhưng mà bên kia là hàng khung cảnh đẹp đấy nhá. Đẹp chứ? Có thác không? Chưa thể. Kia rồi, Kìa. Ôi giời kia kìa. Đây. Ta đi bộ qua một quãng đường khá là dài. Ở đây có khoảng độ 3 cung đường trải nghiệm như này. Tức là nếu ai thích trèo núi và lội suối thì sẽ tìm cái đó. Chắc là đi xuống xong lội suối ngược lên chân thác. Đây, đến thác rồi. Sau bao lâu thì tôi cũng được đến thác Liên Nung theo lời dẫn của hai người bạn rất hiểu biết của tôi, ông Long và ông Khôi. Đến đây thì tôi đã phát hiện ra một sự thật quá bất ngờ và rất phũ vàng là ông Khôi và ông Long cũng chưa hề đến đây bao giờ cả. Mang tiếng là dẫn tôi đi chơi. Chúng tôi toàn là chuyên gia du lịch qua Google. Nhưng mà chúng ta có thể thấy được Liên Nung rất là đẹp. Vào mùa nước to thì hai dòng chảy kia chậm là một, còn đẹp nữa. Đấy rất là hùng vĩ, đằng sau thảm thực vật rất là phát triển, có độ ẩm đúng không? Thực ra tôi thì thích vào đấy hơn đấy. Ở đấy Tôi bơi rồi. bây giờ cũng hơi muộn rồi. Mà đi theo hành trình khám phá của các ông thì tôi tưởng là mình sẽ được dẫn đi cái kiểu hai tour guide đàng hoàng. Cuối cùng bây giờ có lẽ tôi vào vai tour guide hợp hơn. Vì là hai ông này cũng chưa biết gì cả. Thế là tôi hỏi nhá, tiếp theo chúng ta sẽ đi đâu? Bây giờ cũng muộn rồi đấy. Tôi bật mí nhá. Ok. Ta đi Tà Đùng. Tà Đùng tôi chưa nghe qua địa danh. Tà Đùng là cái gì? Có đẹp Hồ không? hay là sông hay là núi? Đẹp không? Hồ Tà Đùng. Hồ Tà Đùng hai ông đi rồi đẹp không? Hai bọn tôi cũng chỉ đi du lịch qua màn ảnh Google thôi. Tôi xin các ông, tôi đi trước. Tôi sợ các ông này quá rồi. Lần đầu tiên tôi đi mà chưa hề có kế hoạch gì. Thế thôi. Đời xin các đôi ông. khi nó phải không có kế hoạch. Tất nhiên nó cũng có cái hay là hôm nay chúng ta được khám phá nhiều. Đẹp đúng không? Hay, Rất đẹp. Rồi ông Long thì lái xe cũng rất sướng đúng không? Thế thôi hôm nay là ngày trọn vẹn rồi. Tôi nghĩ là bây giờ muộn chúng ta sẽ chuẩn bị đi về Tà Đùng. Tôi không biết là từ đây về đấy là bao xa. Thì tôi nghĩ là anh Long chắc lại sẽ hỏi Google thôi, chứ không phải là biết đâu. Bây giờ chúng ta lên đường. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại trong tập tiếp theo và hy vọng các ông này sẽ thành thật với tôi hơn.
mưa nó đập xuống đường nó tạo ra khói. Đây là nóng đấy. Đây là nóng gì bốc mà. lên mặt đường đấy. Nóng loại cao thế được.